Coming up on My API Health. Sắp tới trên My API Health, chúng tôi sẽ có một bài tập chánh niệm giúp bạn giữ thăng bằng, giảm căng thẳng và nâng cao cảm giác khỏe mạnh tổng thể. Sau đó, chúng tôi sẽ mời một vị khách bất ngờ để nói về tất cả công việc của cô ấy đã làm ở đây với cộng đồng Austin và một số điều mới mà cô ấy đang làm trong những ngày này. Vì vậy, hãy mời gia đình bạn ngồi xuống và thư giãn vì My API Health sẽ bắt đầu ngay bây giờ. Hello, aunties, uncles, friends, and allies. Xin chào các cô, các chú, các bạn và các đồng minh. Tôi tên là Gunjan Mitchell và chào mừng bạn đến với mùa mới nhất của cái từng được gọi là My API Life. Chúng ta có tên mới, một giao diện mới và chúng tôi sẽ khởi chạy lại với định dạng mới. Tôi tự hào thông báo rằng tên mới của chúng tôi là My API Health, nơi bạn sẽ nhận được thông tin thích hợp và có thể truy cập. Chúng tôi cố gắng cung cấp thông tin về văn hóa trong chương trình của mình bằng các thảo luận về các chủ đề lớn hơn mà nhiều người trong chúng ta sống ở Mỹ quan tâm. Nếu bạn chưa quen với chương trình phát sóng này, thông tin được trình bày trong My API Health là dành riêng cho cộng đồng châu Á nhưng vẫn phù hợp với các cộng đồng lớn hơn ở Austin. Khả năng tiếp cận ngôn ngữ là điều không thể thiếu trong quá trình tạo ra chương trình và nền tảng độc đáo này cung cấp chương trình bằng 3 ngôn ngữ khác: tiếng Miến Điện, tiếng Quan thoại và tiếng Việt. Để mở rộng phạm vi tiếp cận của chúng tôi đối với những người thông thạo một ngôn ngữ khác, bạn có thể tìm thấy từng ngôn ngữ đó trong chương trình này trên kênh YouTube của chúng tôi. Như bạn vừa nghe, hôm nay chúng tôi có một vị khách bất ngờ đặc biệt và tôi rất vui mừng được đưa cô ấy đến tham gia chương trình. Tuy nhiên, trước khi bắt đầu bất cứ điều gì khác, hãy bắt đầu bằng một bài tập chánh niệm dễ dàng. Trong đó chúng ta tập trung và nhận thức vào hơi thở của mình. Những bài tập này rất tốt cho gia đình. Vì vậy, hãy tham gia cùng tôi và bắt đầu. Hơi thở là thứ mà kết nối tâm trí của chúng ta với cơ thể. Nó là cầu nối và là thứ giúp chúng ta tồn tại. Đó là lý do tại sao khi chúng ta để ý đến hơi thở của mình, chúng ta đang chú ý và kết nối với điều gì đó sâu sắc hơn, đưa chúng ta đến khoảng hiện tại. Hít vào hơi thở bình thường, thả lỏng cơ thể. Dù bạn đang nằm, đang đứng hoặc đang ngồi xuống. Nhắm mắt lại để giúp tránh mọi phiền nhiễu đến với những gì chúng ta đang làm. Vì vậy, tôi mời bạn nhắm mắt lại nếu có thể. Nếu hiện tại bạn không thể làm được hoặc không thể, thì chỉ cần hạ ánh mắt nhìn xuống trên chóp mũi. Giữ lòng bàn tay hướng lên trên và từ trên trên nếu bạn đang ngồi. Nếu đứng thì chỉ hướng lòng bàn tay về phía trước. Bắt đầu thực hiện mỗi hơi thở dài hơn hơi thở cuối cùng bằng mũi. Chú ý hơi thở đang đi vào đâu và nó đi ra như thế nào. Bạn có cảm thấy bụng của mình đầy hơi thở hay cảm thấy hơi thở ở ngực của mình? Hít vào. Và bây giờ thở vào bụng, làm cho bụng phồng lên. Và khi thở ra, bụng hạ xuống hoặc xẹp xuống. Hít vào chậm lại. Và thở ra từ từ. Làm cho mỗi hơi thở dài hơn, êm dịu và sâu hơn hơi thở cuối cùng. Vòng cuối. Hít vào
và thở ra. Mở mắt ra và di chuyển tay chân để đưa nhận thức trở lại toàn bộ cơ thể. Hy vọng điều đó hữu ích với bạn và bạn có thể mang theo sự bình tĩnh này đi khắp mọi nơi. Và bây giờ tôi rất vui mừng giới thiệu vị khách bất ngờ đầu tiên của chúng tôi vào năm 2024. Người này đã đóng vai trò quan trọng trong việc tạo ra chương trình phát sóng này khi xuất hiện lần đầu tiên với dưới dạng My API Live vào năm 2020. Cô ấy bắt đầu hành trình của mình tại APH vào năm 2016 và đã đi tiên phong rất nhiều về công việc Austin Public Health hiện đang thực hiện ở những nơi người dân châu Á và khu vực Randburg. Tôi rất hân hạnh được làm việc cùng cô ấy từ năm 2020 và cũng đã trở thành một trong những người bạn tốt trong những suốt năm qua. Và hãy cùng tôi chào đón Bình Lý. Thank you so much for having me. Excited to be here. So glad you could be here with us. Yeah. Cảm ơn chị rất nhiều. Tôi rất vui mừng được ở đây. Rất vui mừng vì chị có thể ở đây với chúng tôi. Vì vậy tôi muốn hỏi chị, chức danh hiện tại của chị là gì và chị làm gì ở đó? Ok, tôi hiện đang làm việc với người quản lý công bằng hòa nhập. Đồng thời tôi làm việc trong văn phòng giám đốc và tôi làm việc với một nhóm gồm 3 người thực sự rất là tuyệt vời để có thể thực hiện công việc bình đẳng, đa dạng và hòa nhập chủng tộc ở đây tại Austin Public Health. Điều chúng tôi làm là triển khai kế hoạch hòa nhập sự đa dạng và bình đẳng chủng tộc cho cơ quan y tế công cộng Austin, và đó thật sự có nghĩa là còn rất nhiều việc để làm, nhưng chúng tôi hỗ trợ 5 sáng kiến khác nhau tại Austin Public Health, bao gồm cả việc triển khai học viện công bằng, tất nhiên là để nhân viên APH có thể nói chuyện và bình thường hóa cuộc trò chuyện về chủng tộc. Chúng tôi có hội đồng công bằng là một nhóm gồm 25 nhân viên APH đưa ra các đề xuất cho ban lãnh đạo điều hành cũng như bộ phận nhân sự hoặc về công tác công bằng chủng tộc. Và sau đó chúng tôi có nhóm mà chị đang tham gia, đó là Ủy ban đánh giá công bằng, để xem xét nhằm đảm bảo rằng các tài liệu chúng tôi tạo ra phù hợp với cộng đồng mà chúng tôi phục vụ. Và sau đó chúng tôi cũng có nhóm LGBTQ bình đẳng của chúng ta, nhóm hoạt động nhằm bình thường hóa cuộc trò chuyện về các vấn đề xung quanh cộng đồng LGBTQ. Quy trình của chúng tôi là công việc này không chỉ diễn ra cho từng đơn vị mà còn lan rộng khắp nơi trên các bộ phận. Và chúng tôi thật sự vui mừng khi nhận được rất nhiều hỗ trợ và nhiều người ở APH tham gia công việc này với chúng tôi. Đó là công việc rất là tuyệt vời, vì vậy chúng tôi rất vui khi có chị là người trở thành người dẫn đầu trong lĩnh vực này, thật là tuyệt vời, cảm ơn. Chị thật sự bắt đầu với Austin Public Health như thế nào? Đó là một câu hỏi rất tốt. Tôi dọn đến Austin vào năm 2015 và tôi thật sự muốn tìm một cộng đồng, và tôi cảm thấy như chị biết đấy, cách tốt nhất để làm điều đó là thực sự là làm việc cho cơ sở thành phố và thật sự ở ngoài đó. Tôi cũng đến vào thời điểm APH cũng đang thay đổi văn hóa của mình, và điều quan trọng nhất là đưa các dịch vụ của chúng tôi đến với cộng đồng. Bởi vì chúng tôi biết rằng có rất nhiều sự khác biệt về sức khỏe cộng đồng của chúng ta, và rất nhiều lúc chúng tôi mong đợi cộng đồng sẽ đến với chúng tôi. Nhưng chúng tôi muốn thay đổi cách tiếp cận của mình theo hướng chúng tôi rất chủ tâm, đưa dịch vụ của mình đến với cộng đồng. Chức danh chính thức của tôi là liên lạc viên của khu phố, và tôi bắt đầu làm việc tại đơn vị công bằng y tế. Và điều đặc biệt là bắt đầu phát triển mối quan hệ trong cộng đồng của người châu Á chúng tôi. Chỉ vì tôi là người Việt Nam, tôi nói tiếng Việt, điều đó không có nghĩa là tôi có thể ra ngoài đó và kết nối với tất cả những người khác nhau. Như chị biết đấy, chúng ta có tiếng Việt, chúng ta có tiếng Hàn, chúng ta có tiếng Miến Điện, chúng ta có tiếng Nhật. Nên thử thách đầu tiên của tôi là làm cách nào để bắt đầu xây dựng các công cụ APH để chúng tôi thực sự có thể phục vụ. Vì vậy, việc tiếp cận ngôn ngữ đã trở thành một chiến lược thật sự quan trọng đối với tôi,
và có thể xây dựng không gian đó giống như khi chúng tôi tiếp cận cộng đồng của mình. Làm thế nào để chúng ta không chỉ có những người giống cộng đồng của mình mà còn có thông điệp viên đi cùng để có thể có các tài liệu dịch, có mối quan hệ với cộng đồng, có thể thực sự hiểu được những sắc thái mà mọi người đang phải đối mặt. Có rất nhiều thách thức trong cộng đồng mà chúng tôi muốn đảm bảo rằng chúng tôi áp dụng tiếp cận y tế cộng đồng để giải quyết vấn đề này, và tôi rất vui khi chị đang tiếp tục công việc đó nhưng chị đang làm để tiến hóa. Cảm ơn. Như chị đã biết, sau đó đại dịch ập đến, và thông qua đại dịch, một dự án khác xuất hiện, đó là một phần mở rộng từ công việc chị đang làm. Và phần mở rộng rất nhiều công việc truy cập ngôn ngữ cũng đã xuất hiện, và tất cả chúng ta đều đồng tạo ra MyAPI Live. Đó cũng là những gì chúng ta đang diễn ra ngay bây giờ, và bây giờ là MyAPI Health. Vì vậy, chúng tôi muốn biết chị hy vọng đạt được điều gì khi tất cả chúng ta cùng tạo ra chương trình phát sóng tuyệt vời này. Vâng, thật có thể khó nghĩ rằng hiện tại chúng ta đang ở năm 2024 và đại dịch chỉ xảy ra trước đó 3 năm. Trong thời gian đó, bạn biết đấy, có rất nhiều nhu cầu vì chúng ta đang cố gắng đưa vaccine đến với cộng đồng, và cũng có rất nhiều thông tin sai lệch ngoài kia. Và tại APH, chúng tôi đã xây dựng mối quan hệ với các cộng đồng được một thời gian, và đặc biệt với cộng đồng API của chúng tôi. Và chúng tôi nhận ra rất nhiều người, mặc dù chúng tôi đưa ra rất nhiều thông tin từ biểu mẫu y tế công cộng, nhưng mọi người vẫn không thực sự hiểu hoặc thực sự hiểu thông tin đó khi họ đọc trên một tờ giấy. Và nhiều khi thông tin y tế được viết theo cách rất là khó hiểu. Vì vậy, chúng tôi đang cố gắng tìm ra cách, tạo ra nhiều cách để đưa thông tin đến với cộng đồng. Vì vậy, điều gì sẽ xảy ra nếu chúng ta thật sự thực hiện một chương trình mà chúng ta dựa vào lịch sử truyền miệng của mình và có thể đặt ra rõ ràng những gì chúng ta cần nói bằng lời nói hoặc văn bản. Ý tôi là thật sự chúng tôi làm cả hai, vì điều quan trọng là phải có cả hai chiến lược, phải không? Đó là cách chúng tôi bắt đầu MyAPI Live. Chỉ cần nó có hàng tháng không, thực hiện chúng ta bắt đầu hàng tuần. Vâng, nó bắt đầu hàng tuần và sau đó chúng tôi phát triển nó, phải không? Bởi vậy lúc đầu chúng tôi chỉ cần thông tin và nó đang thay đổi rất là nhanh chóng. Đồng thời chúng tôi muốn bảo đảm rằng thông tin đó có thể đến với cộng đồng. Chúng tôi nhận ra là cộng đồng bị ảnh hưởng bởi COVID, nhưng cũng có rất nhiều nhu cầu. Như mọi người cần phương tiện di chuyển, mọi người cần thực phẩm, mọi người cần hỗ trợ khi bị trục xuất. Vậy cộng đồng có thể đi đâu để lấy những nguồn lực đó? Vì vậy chúng ta đã huê và phát triển, và chúng tôi ngày càng cung cấp nhiều thông tin và tài nguyên khác cho cộng đồng. Và sau đó chúng tôi cũng nhận ra rằng chúng tôi muốn bảo đảm rằng nó có thể truy cập được nhiều ngôn ngữ. Vì vậy, sau đó chúng tôi xây dựng chiến lược tiếp cận ngôn ngữ của mình bằng cung cấp chương trình bằng tiếng Anh, tiếng Miến Điện, tiếng Việt và cũng như tiếng Quan thoại. Và theo thời gian chúng ta đã tiến hóa. Và bây giờ chúng ta đang ở một giai đoạn khác của đại dịch. Và chúng tôi thực sự muốn sử dụng cơ hội này để tìm ra các cách tiếp tục xây dựng mối quan hệ của chúng ta với cộng đồng, để cung cấp thông tin, hoạt động thông tin và xem cộng đồng cần những gì khác để có thể đáp ứng. Đó là một cuộc hành trình rất là tuyệt vời, và chị đã có tác động rất khá lớn không chỉ ở Austin Public Health mà còn APIA, cộng đồng API. Vì vậy chúng tôi rất khiêm tốn và tự hào khi có chị trở thành một phần của cuộc hành trình này. Tôi sẽ tiếp tục công việc ở APH và hơn thế nữa. Vâng, thật tuyệt vời. Cảm ơn chị đã tham gia cùng chúng tôi, và tôi rất vui mừng cộng đồng MyAPI Health có mặt ở đây để lắng nghe bệnh lý chia sẻ và nghe hành trình của cô ấy, cũng như cách mà tất cả chúng ta đến đây xây dựng cùng nhau. Cảm ơn đã tham gia. Bây giờ tôi có một thông báo cộng đồng cần đưa ra, và thông báo lớn nhất là Hội chợ sức khỏe công cộng thường niên năm 2024 sắp diễn ra để dành cho những người dân châu Á và hơn thế nữa. Việc này diễn ra vào ngày 20 tháng 7 từ 10 giờ sáng đến 2 giờ chiều tại Asian American Resource Center. Austin Public Health đang hợp tác với các đối tác tuyệt vời của chúng ta là Asian American Health Initiative và Asian American Resource Center
Và chúng tôi rất tự hào được mang điều này đến với cộng đồng Austin hàng năm và khi các gia đình đang chuẩn bị cho năm học mới. Đối với những người cần thông dịch viên, chúng tôi sẽ cung cấp nhiều ngôn ngữ châu Á để mọi người sử dụng dễ dàng và thoải mái. Tất cả những gì bạn cần phải làm là cho chúng tôi biết bạn nói ngôn ngữ nào và chúng tôi sẽ giúp bạn. Chúng tôi sẽ cung cấp mọi thứ miễn phí như khám sức khỏe, vaccine cho cả người lớn và trẻ em, kiểm tra thị lực, châm cứu cho đồ dùng học tập và các quà tặng miễn phí khác. Hãy đến và lấy những gì bạn cần khi hết hàng. Vâng, đó là sự kết thúc của chương trình ngày hôm nay của chúng tôi. Hãy nhớ rằng chương trình phát sóng của chúng tôi có sẵn cả trên trang Facebook của Austin Public Health và kênh YouTube APH. Nếu bạn thích chương trình này, hãy nhớ thích, chia sẻ và đăng ký. Đừng quên nhấn biểu tượng chuông trên trang YouTube của chúng tôi để không bao giờ bỏ lỡ chương trình nào. Chúng tôi sẽ gặp bạn lần sau trong buổi ra mắt hàng tháng của MyAPI Health vào thứ Bảy của hàng tuần. Thanks for joining us, and be safe, be well, and be kind to one another. Cảm ơn bạn đã tham gia cùng chúng tôi và hãy giữ an toàn, khỏe mạnh và tử tế với nhau.